giấy. Có 4 em thui nên ra em nào cũng xinh nhé. Mê em KP bao giờ nhất? Bóc siêu. Không muốn chết cả xíu nào. Ui bỏ miệng nó ra luôn rồi. Méo còn bất ngờ nữa luôn mấy bà. Ui xinh lắm nha. Nhưng được cái mắt độc lạ nè. Này là mắt lé nha. Nhưng tôi mới cho em nó đi tân trang từ tiệm nail về Á. Tôi sẽ đăng video dạy cách làm trên kênh YouTube nha. Nhớ đón xem vào ngày mai nhé. Nhét bông bi nên CQC mềm lắm. Cái này tôi tự tin khép lại xe Baby Thùy nha. Nhưng nếu video lên xu hướng thì tôi suy nghĩ lại ạ.